lén dừa đi. Rồi, một len. Hút mẹ không? Một của em. Nóng. Răm lại ơi. Xong. Chưa. Tại vì để cái hộp này về cho nó lịch sự. Ốc len 50, ốc hương là 100, ốc lụa là 180. Lại Lỗ đáng chịu phải không? rồi. Mới vừa nói với chị Hạnh rồi. Con nói hôm qua sao không biết con bán. Hôm qua con bán. Chết này hết da luôn. Đúng. Nếu mà con sống không có Con ăn chưa? Chưa, mai có thể này à. học với ông Tùng. Bữa trong Hà chưa thi xong nữa. Nghe không? Chưa có thi xong nữa. Mấy cuốn. Biết. Không quay đâu, không quay cái riêng. Nó quay bánh thôi chị. Quay bánh à. Nó quay từng đoạn luôn. Tí em. Cái Phải quay đúng không? Thấy món này món lò vậy đó. Mua cho món này ngon á. Cái em mua cho em. Mua đi cho. Em đi mai lọc cho chị bánh cây không? Anh mấy nương cái là hết rồi đó không? Dạ. Đẹp không? lên. Qua Canada. Rồi nó rồi.
đầu nè, vô một miếng nè. Rồi. Rồi, móc dao dâm rồi. Đó, thấy không? Không không. Không rồi, còn không rồi. Đi ăn giờ ăn đỡ tôm thịt nem đi, giờ em hết tôm không nè. Đó, thấy chưa? Ngon không? Rồi, đó. Rồi con, xong. Mậu ơi, ơi. Mậu. Cuốn chè vậy đó ăn. Nước bạch quả. Hỏi ảnh hết nước dừa được không? Nó dừa được không anh? Đậu xanh nó dừa được không? Lấy 12 cuốn nữa ăn. Lấy 12 cuốn nữa ha. Rồi đưa con cái ly đó. Đi nào? Con ngoài nó 65 không? Đúng rồi. Có bỏ đá vô luôn không? Không. Đá vô luôn. Có đậy nắp không? Dạ. Mọi thứ là 20 phải đúng không? Ôi gần đây có đậu bánh chè cho. Chè là chè nóng con. Chè nóng luôn hả? Anh trả cho tôi mua thêm cái anh trả ngày bằng giá cho